Xin chào cả nhà. Bữa nay mình có mua cá rô nè bạn. Cá rô với cá lóc. Bữa nay mình làm món là cá rô kho khô và muối sả chiên nha bạn. Cá lóc này mình cũng muối sả chiên luôn. Còn đây là đu đủ nè bạn. Mình nấu canh đu đủ nha. Bạn cùng thực hiện với mình nha. Bây giờ mình bỏ cá vô mình ướp nè. Mình bỏ vài con vô mình mua ớt. Còn bao nhiêu đây? Muối chiên các bạn. Mình ướp khoảng 15 phút mình kho á bạn. Phần này mình ướp muối chiên. Muối mặn mặn luôn nè. Chút xíu nước mắm cho thơm. Mình bắt nước nấu canh đu đủ nha bạn. Mình cũng kho cá luôn nha. Miếng kém. Đây rồi chứ. Mình sẽ đổ một miếng sả vô cá các bạn. Còn cái này một miếng này mình đổ vô mình ướp cá. Cá mình muối sả chiên các bạn. Rồi mình sẽ sắc ớt nha. Mình cho vô đây một miếng nước này. Mình kho cho cạn nước nha các bạn.
Cái nồi của mình cũng đã sôi nha bạn. Bây giờ nó đã chín rồi. Giờ mình tắt bếp nha. Là cá của mình mới rắc ớt nha. Cái nồi cá của mình cũng đã được nha bạn. Các bạn thấy sền sệt nước thấy ngon không? Rất là ngon. Mình đã nêm rồi, nó cũng đã vừa ăn nha nè, mặn ngọt rất là ngon. Bây giờ mình tắt bếp nha. Mình bắt chảo để mình chiên cá nha nè. Đổ dầu nha. Dầu của mình cũng đã sôi, mình bỏ cá lên chiên. Hồi sáng mình đi ra ngoài vườn mình có bẻ một cái lá cóc nha bạn. Bây giờ mình luộc lá cóc luôn. Luộc lá cóc một cơm luôn. Đây là thành quả của mình nha bạn. Có món chiên, rau luộc và cá kho, đây là canh nè. Mời các bạn dùng cơm với mình nha. Chúc cả nhà ngon miệng.